Joshua từ chối nói về tương lai sau trận đấu với Pulev. Anthony Joshua sẽ chạm trán Kubrat Pulev vào tháng 12 trước khi tranh tài cùng Tyson Fury trong trận đại chiến của những người Anh vào năm sau. Joshua khẳng định anh và Fury sẽ không thể xem nhẹ những đối thủ sắp tới của mình trước cuộc chiến thống nhất danh hiệu hạng nặng vào năm 2021. Có thể xem như trận đấu bảo vệ ngôi vương IBF, WBA và WBO của Joshua trước Pulev đã được xác định vào tháng 12 ở đấu trường O2 tại London. Trong khi đó, thì nhà vô địch WBC Fury cũng quyết định đối đầu với Deontay Wilder lần 3 trong thời gian tới. Người tổ chức của Anthony Joshua là Eddie Hearn và bản thân Fury đã xác nhận những nhất trí đầu tiên về cuộc so tài, gồm 2 trận giữa họ vào năm sau, nhằm tránh việc người thua trong trận đấu đầu tiên sẽ không phục. Joshua là người trải nghiệm cảm giác cay đắng khi bị soán ngôi trong trận thua trước Anthony Joshua vào năm 2019. Đòi được món nợ với tay đấm gốc Mexico 6 tháng sau đó, giờ đây võ sĩ đến từ Watford hoàn toàn tập trung vào Pulev. Với kẻ thách đấu người Bulgaria, anh đã thắng liên tiếp 8 trận gần nhất sau thất bại trước Vladimir Klitschko vào năm 2014. Đây cũng là trận thua duy nhất cho đến thời điểm hiện tại của Pulev. Trong khi đó, sức mạnh của Wilder là không có gì phải bàn cãi khi anh đã hạ gục đối thủ 41 lần trong tổng số 42 chiến thắng. Khi được hỏi ai sẽ là thử thách khó khăn hơn, Joshua nói với PA: "Chúng ta sẽ phải đặt họ lên ngang trên sàn đấu, bởi vì nếu tôi nói tôi có bài test lớn hơn, và Fury cũng nói như vậy, bạn sẽ không bao giờ biết chuyện gì xảy ra. Vượt qua thử thách này rồi mới đến đối thủ kế tiếp nên nó rất quan trọng. Khi thời điểm đến, chúng tôi sẽ quyết đấu. Chúng tôi rất quan tâm đến trận đấu đó, nhưng tôi phải tập trung vào việc bảo vệ danh hiệu trước Pulev đã. Tôi thừa nhận việc chúng tôi so tài vào năm sau, nhưng những thứ liên quan khác tôi sẽ giữ lại trong đầu mình. Một khi tôi đánh bại Pulev, hy vọng Fury sẽ là đối thủ kế tiếp." Các bạn hãy đăng ký kênh YouTube của Trí thức vô tận để đón xem các clip tiếp theo. Anthony Joshua giải thích việc khiêu khích với fan hâm mộ Tyson Fury. Anthony Joshua vừa gặp một chút rắc rối với người hâm mộ của Tyson Fury. 2 tuần trước, một đoạn video được lan truyền trên mạng xã hội cho thấy Anthony Joshua đã đụng độ một nhóm người hâm mộ Tyson Fury khi anh đang đi nghỉ tại Marbella, Tây Ban Nha. Theo đó, dường như sau khi nhóm người hâm mộ Tyson Fury khiêu khích Anthony Joshua bằng cách hô vang tên thần tượng, thì tay đấm đang sở hữu 4 chiếc đai vô địch hạng nặng đáp trả bằng cách giơ ngón tay thối về phía đối phương. Và trong buổi trả lời với Sky Sports News mới đây, tay đấm 31 tuổi đã tiết lộ một số thông tin bên lề không hoàn toàn xuất hiện trong video. "Nó khá vui, tôi đang ở một bữa tiệc nhỏ ở hồ bơi, trò chuyện với những chàng trai của mình. Một số người hâm mộ Tyson Fury ở đó, và giống như chia rẽ lành mạnh. Sự chia rẽ thể thao thời điểm này, bạn biết đấy, Tyson Fury hoặc Anthony Joshua. Và họ la hét, 'Oh, Tyson Fury' khi tôi bước qua đó, nên tôi đã gửi cho họ một cử chỉ nhỏ. Như một sự xác nhận cho họ biết là tôi vẫn còn ở đây, tôi cũng là một trong những người như vậy. Trên đường về, họ đã cố gắng làm điều đó thêm một lần nữa, vì vậy tôi đã đi tới và đối mặt với họ. Tôi đã nói, hãy nhìn xem, tôi đã ở đây vì lời nói đùa và những thứ vớ vẩn, nhưng đừng biến nó thành sự thiếu tôn trọng. Chúng tôi đã ở đây trong một quãng thời gian tốt đẹp." Anthony Joshua và Tyson Fury đã đồng ý thỏa thuận cho cuộc chiến thống nhất đai vào năm sau. Tuy nhiên, trước đó cả hai phải đánh bại đối thủ bắt buộc của mình, với Anthony Joshua sẽ là Kubrat Pulev và Fury là Deontay Wilder. Các bạn hãy đăng ký kênh YouTube của Trí thức vô tận để đón xem các clip tiếp theo. Anthony Joshua từ tội phạm lưu manh trở thành ông vua Quyền Anh. Ít ai biết 10 năm trước, nhà vô địch IBF, WBA, WBO và IBO Anthony Joshua đã từng là một kẻ lưu manh, sống cuộc sống lan bạt đường phố. Anthony Oluwafemi Olaseni Joshua sinh ra ở Watford, có mẹ là người Nigeria, cha là người Iceland gốc Nigeria. Với vẻ ngoài cao to nổi bật, xe hơi, gái gú và thậm chí là ma túy, anh đều có. Thế nên việc anh vướng vào luật pháp là chuyện thường xuyên giữa năm 2006 và 2010. Từ năm 16 tuổi, Anthony Joshua đã gây ra nhiều rắc rối.
Joshua khi đó là một cầu thủ bóng đá và còn là một vận động viên có thể chạy nước rút 100m chỉ hơn 10 giây. Trong một cuộc chơi đùa ở trường học, Joshua nắm cổ và vật ngã bạn học. Sau đó Joshua bị khiếu nại và buộc tội gây thương tích. Cùng với đó là những lần đánh nhau trên đường phố, những cuộc ẩu đả chỉ chấm dứt khi Joshua bị tạm giam ở Reading. Thậm chí khi đang làm một tay đấm nghiệp dư trên đường lên đỉnh thế giới, Joshua bị bắt khi cảnh sát phát hiện cần sa trong xe của anh vào năm 2010. Không khó để cảnh sát điều tra ra danh tính của anh vì chính dòng chữ Joshua trên bộ quần áo đồng phục boxing của đội tuyển Vương quốc Anh. Sau đó, câu lạc bộ boxing nghiệp dư Finchley đã chuộc anh ra. Chính điều này đã đưa tay đấm 29 tuổi trở lại. Từ một tay đấm nghiệp dư với những lần vào tù ra tội vì sử dụng ma túy, Joshua đã trở thành nhà vô địch hạng nặng thế giới. Spencer Oliver, nhà vô địch hạng cân Super Featherweight, người đã chứng kiến đêm đầu tiên Joshua bước vào phòng tập Brannett và nói: "Khi anh ấy đến, tôi chắc chắn rằng anh ấy là một ngôi sao. Sự hiện diện của anh ấy đã tạo nên một sự bứt phá ngay lập tức." Một ngày trong năm 2007 đã thay đổi cuộc đời của Joshua mãi mãi. Anh được người anh họ là Ben Ilerjemi, người cũng là một võ sĩ boxing chuyên nghiệp, đưa đến phòng tập thể hình. Nhưng khi được đưa cho một đôi găng boxing, Joshua đã đi được rất xa với nó. Joshua đã tiến bộ rất nhanh chóng, giành được danh hiệu ở hạng cân siêu nặng nghiệp dư sau một vài trận đấu. Trong vòng 2 năm rưỡi, anh đã nhanh chóng có mặt trong đội tuyển Olympic. Richard Wenthold, nhà vô địch hạng cân Super Middleweight thế giới, là cố vấn kỹ thuật cho đội tuyển, nhớ lại lần đầu tiên anh nhìn thấy Joshua tại Học viện Thể thao Anh ở Sheffield. Đó là vào tháng 10 năm 2010. Ấn tượng đầu tiên của tôi về Joshua là lợi thế về thể hình. Trên võ đài, Joshua cao to và đầy đẳng cấp. Tôi tin rằng sẽ có thể khai thác và phát huy tiềm năng của Joshua. Bản thân tôi có 6 huấn luyện viên khác trước đây. Tất cả đều có chung một nhận định rằng Joshua có thể tiếp thu bất cứ điều gì chúng tôi dạy, Wenthold chia sẻ. Đang trong giai đoạn thăng hoa thì Joshua bất ngờ bị dính chấn thương ở bàn tay. Anh buộc phải cần đến vật lý trị liệu. Lúc này Joshua thật sự nhớ boxing và sự nỗ lực không ngừng nghỉ để trở lại. Tuy nhiên biến cố cuộc đời lại đến với anh khi anh bị bắt vào năm 2010 vì tàng trữ cần sa và có ý định buôn bán ma túy. Joshua nhận tội và bị đuổi khỏi tuyển Anh. Khi bị kết án 12 tháng cải tạo và 100 giờ lao động công ích, nhiều người lúc này đã buồn cho một sự nghiệp triển vọng và nhanh chóng chìm vào bóng đêm. Nhận án phạt nghiêm trọng từ huấn luyện viên đội tuyển, anh đã bị đình chỉ thi đấu trong khi Thế vận hội chỉ còn 1 năm rưỡi nữa. Và mặc dù giành được huy chương bạc tại giải vô địch thế giới, Joshua vẫn nhận ra rằng những gì anh đã cố gắng trong thời gian qua gần như đã bị vứt bỏ. Ông bầu của Joshua, Eddie Hearn nói: "Đó là một bước ngoặt lớn đối với Joshua. Chúng ta có thể thấy cậu ấy là một tên lưu manh, đang cố gắng để sống tốt hơn. Joshua không cần phải là một chàng trai tốt, cậu ấy chỉ cần là chính mình, vì boxing đã dẫn dắt Joshua, giúp cậu ấy chiến thắng bản thân mình." Joshua là một ví dụ điển hình của boxing về tính kỷ luật và khát khao chiến đấu mãnh liệt, một tinh thần thép. Sau án phạt, Joshua quyết tâm cải tà quy chính. Anh đền đáp những người đã tin tưởng mình bằng chiếc huy chương vàng Olympic London 2012 sau khi đánh bại Roberto của Ý. Sau Olympic 2012, Joshua đã dành thời gian để nghỉ ngơi và suy nghĩ về chặng đường tiếp theo của mình. Anh đi khắp thế giới, gặp gỡ rất nhiều ông bầu lớn nhỏ trước khi ký hợp đồng với Eddie Hearn. Hearn đã gặp Joshua lần đầu tiên tại Học viện Thể thao Anh. Ông đã được nghe nói nhiều về Joshua, tuy nhiên ông vẫn không khỏi ngạc nhiên trước hình ảnh của Joshua như một người khổng lồ đang tập luyện với đội tuyển Vương quốc Anh trước Thế vận hội. Hearn đặt bút ký với Joshua cho một hợp đồng 3 năm. Kể từ đó, sự nghiệp của Joshua đã vươn lên một đỉnh cao mới. Từ một tù nhân ma túy, anh đã trở thành vua boxing. Joshua giúp hồi sinh boxing hạng nặng, nơi vốn là hạng cân hấp dẫn nhưng lại bị lãng quên. Joshua bằng tài năng, thái độ tập luyện nghiêm túc đã trở thành nhà vô địch tuyệt đối. Các danh hiệu vô địch IBF, WBA, WBO, IBO, huy chương vàng Olympic đã chứng minh tất cả. Hơn thế, Joshua mang trên mình niềm tin của người hâm mộ về boxing đích thực, không hô hào, không chiêu trò, mà chứng minh bằng khả năng của mình. Trên võ đài, Joshua chỉ có tấn công và tấn công. Joshua mang lại cho khán giả những cảm xúc mà từ rất lâu rồi người ta chẳng còn thấy từ những trận đấu đỉnh cao.
Bạn không thể không khâm phục người đàn ông này. Anh ấy đã xoay chuyển cuộc sống của mình bằng một nghị lực đầy phi thường và quyết tâm mạnh mẽ. Sau khi giành huy chương vàng Olympic, anh trở về sống bên gia đình của mình ở phía Bắc London và anh chọn việc dành nhiệt huyết để cống hiến cuộc đời cho bộ môn boxing. Các bạn hãy đăng ký kênh YouTube của Trí thức Vothuat để đón xem các clip tiếp theo.